The Một cơn bão nữa bị politicization of chính trị another hóa. hurricane. Giới nghiên cứu Researchers cho say rằng human tuổi life thọ con người sẽ expectancy không won't tăng thêm grow nhiều much. nữa. And Và the kỷ niệm một 1-year năm vụ anniversary thảm of sát the ngày mùng 7 October tháng 10. 7th massacre. I'm Tôi glad mừng vì things mọi thứ have đã lắng calmed xuống down kể từ đó, since phải then, không? right? And Cùng more các on tin this chính week's khác tuần America qua. Uncovered headlines. Trong Welcome đêm to với Hoa Kỳ America chưa tiết Uncovered. lộ tên I'm là Chris Chris Chappell. Chappell. The Wall Street Journal Journal đưa reports tin that rằng hãng Spirit hàng không Airlines Spirit is đang cân nhắc exploring nộp đơn filing phá for sản. bankruptcy. This Tin news này khiến caused cổ phiếu Spirit's Spirit stock to rất mạnh, plummet in giáng what thêm is một đòn another mạnh vào hãng major này blow sau to the đề xuất airline sáp nhập after a trị giá proposed 3,8 tỷ đô la $3.8 billion với JetBlue merger bị hủy with bỏ vào đầu năm nay. JetBlue was canceled earlier this year. What? Gì cơ? Spirit Spirit Airlines is đang gặp struggling khó khăn tài chính ư? financially? Thật That's là sốc. shocking. Tôi I luôn always nghĩ rằng assumed việc tính phí ẩn hitting hành khách mọi customers thứ with từ hành hidden lý xách tay charges for đến nước everything uống. from carry-on luggage to tap water while Trong khi vận operating hành những jets chiếc that máy bay look like trông như những quả chuối aerodynamic khí động học bananas và and dành hàng spending thập kỷ xây decades dựng danh amassing tiếng là xe reputation buýt as the Greyhound trên trời Greyhound bus of sẽ the mang lại nhiều lợi ích skies kinh doanh hơn would chứ. have done wonders for business. As Như you có can thể tell, the thấy, story's chuyện a này little với tôi có personal chút for me. mang tính cá nhân. If Nếu đây this thực sự là truly mở is the màn sự beginning kết of the thúc end của for Spirit, Spirit, I can tôi không think nghĩ of no ra cách better way tôn to vinh nào honor tốt them hơn là than lên by kế hoạch planning a cho tang lễ, funeral where the nơi khách guests mời are sẽ bị charged tính phí 70 đô $70 if they nếu want muốn to chọn choose chỗ their own ngồi. seats. Cơn bão Hurricane Milton đã Milton đổ bộ barreled vào bờ towards Tây Florida's Florida west coast với as sức a mạnh bão cấp massive 5 Category 5 storm, và đổ making bộ vào đất landfall liền at với sức mạnh bão Category cấp 3. 3. Các nhà Meteorologists khí tượng were học at a không lý loss giải for được vì words sao to tốc độ describe how cơn bão lại quickly mạnh the lên storm nhanh chóng như vậy. intensified. Milton mạnh lên intensified nhanh so đến mức quickly it các got nhà nghiên cứu bắt researchers đầu tự wondering hỏi if it liệu might đã be đến time lúc to tạo create ra a mức new bão cấp 6 Category 6 tier cho for các cơn future bão tương storms. lai hay không. You know Ta a biết một hurricane cơn is bão là cực mạnh powerful khi when các nhà khí tượng học meteorologists go hoàn toàn full biến thành Vegeta Vegeta and và say, hét. it's Nó over vượt qua cấp 5. 5. Of Điểm course, the one sáng duy bright nhất khi spot chứng of kiến cơn seeing thịnh nộ của Mother mẹ thiên Nature's nhiên và sự terrifying tàn wrath phá nó and gây ra carnage cho đồng loại unleashed on our fellow man là was nó that đoàn it kết mọi united người everyone and brought và đưa chính trị politicians gia from từ cả both hai phía sides xích lại gần together, nhau, ngay cả even in khi the cuộc face of bầu an cử chỉ election còn chưa đầy that's 4 less tuần than nữa. 4 weeks away. I'm just Tôi chỉ kidding. đùa thôi, It cơn was bão just chỉ là an cái cớ excuse để to play chính trị hóa politics thêm mà even thôi. harder. Rõ Apparently, ràng we've chúng ta learned chả học nothing được from gì the từ quá past. khứ. And by Và quá khứ past, tôi I muốn mean nói 2 là weeks 2 tuần ago, trước, when the khi South miền was Nam bị tàn devastated phá by bởi bão Hurricane Helene. Helene. I did a Tôi đã whole làm cả story một tập about về how the công tác ứng disaster phó thảm response họa has been bị chính trị politicized. hóa, Link đường dẫn below. ở bên dưới. So, Vậy mọi thứ how đã have bị chính things trị been hóa thế nào politicized kể từ since đó? then? Well, Thống đốc Florida Governor Ron Florida Ron DeSantis DeSantis reportedly được cho là đã từ refused chối to take nhận cuộc calls gọi from từ Vice Phó Tổng thống President Kamala Kamala Harris Harris following sau bão Hurricane Helene, Helene, nói saying rằng that she Harris has không có no vai trò gì role in trong ứng hurricane phó với bão response and và that he ông doesn't không có have thời gian cho time trò for chơi chính political trị. games. Which Nghe có vẻ sounds a hơi bit gay gắt, harsh, but nhưng công to bằng be mà nói, fair, even ngay if cả nếu Harris Harris có did vai have a trò role trong in ứng phó hurricane với bão, response, if she nếu bà handled it ta as mà well xử as she lý như handled cách her xử role lý as vấn đề borders biên giới, are, then a thì sẽ record có number số of lượng bão storms kỷ would lục get đổ into bộ the vào đất country, nước, causing gây hỗn chaos, loạn, while the left trong khi phía pretended cánh for tả years giả vờ that suốt nhiều there năm wasn't a rằng không crisis hề at có all. khủng hoảng. So DeSantis accused có buộc Harris of Harris playing chơi trò political chính trị, games, trong khi while Harris Harris cáo buộc accused DeSantis ích DeSantis of kỷ being vì không nhận selfish cuộc by gọi not của taking bà, her calls, nhất là khi bão especially Milton with đang đến Milton on gần. the way, basically saying, Bà ta nói, không, you're chính the ông mới là one người đang chơi playing trò chính political trị. games. But Nhưng DeSantis đã nhận các has cuộc been gọi từ taking Nhà calls Trắng. from the White House. Tổng thống Biden, tôi biết ông ta vẫn là tổng thống thật điên rồ phải không? Tôi cũng quên mất. Thực sự đã khen DeSantis. Thống đốc Florida rất hợp tác. Ông ấy nói đã có mọi thứ cần thiết. Tôi đã nói chuyện với ông ấy lần nữa hôm qua. Tôi đã nói ông đang làm rất tốt. Mọi thứ đều đang diễn ra tốt đẹp. Chúng tôi cảm ơn ông. Tôi thậm chí còn cho ông ấy số điện thoại cá nhân để tiện liên lạc. Ôi trời, thế có đồng nghĩa Biden sẽ có số điện thoại riêng của DeSantis? Xét tuổi tác của Biden, tôi nghĩ Ron sẽ nhận được rất nhiều cuộc gọi nhầm từ một ông già đãng trí. Trong khi đó, DeSantis đáp trả chỉ trích của Harris, nói bà bị ảo tưởng. Việc Kamala Harris nói tôi tập trung vào người dân Florida là ích kỷ. Quả là ảo tưởng. Bà ta không có vai trò trong chuyện này. Thực tế, bà ta đã là phó tổng thống được 3 năm rưỡi. Tôi đã đối mặt với nhiều cơn bão dưới thời chính quyền này và bà ta chưa bao giờ có bất kể đóng góp nào cho những nỗ lực như thế này. Cái tôi cho là ích kỷ là việc bà ta cố gắng can thiệp vào chuyện này. Nhớ lại ngày xưa tươi đẹp khi ta xem phim Ngày độc lập và tin rằng một mối họa chung sẽ đủ để đoàn kết nhân loại phải không? Bây giờ chúng ta đều biết, nếu người ngoài hành tinh xâm chiếm và thống trị Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa sẽ rất bận rộn làm xấu mặt nhau để giành lấy phiếu bầu, ngay cả khi nền Dân Chủ đã chết và tất cả chúng ta đều bị kiểm soát tâm trí bởi những ông chủ ngoài hành tinh nhấp nháp. Tôi mệt mỏi khi mọi thứ đều bị chính trị hóa quá mức. Hãy nói về một người chẳng bao giờ gây ra tranh cãi gì cả. Donald Trump. Trump nói nếu được bầu làm tổng thống, ông sẽ áp thuế lên đến 200% đối với xe cộ nhập khẩu từ Mexico nhằm hỗ trợ các nhà sản xuất ô tô trong nước. Ý tưởng này đặc biệt nhắm vào John Deere, vốn thông báo vào tháng 6 rằng họ có kế hoạch chuyển một phần sản xuất sang
Mexico. manufacturing to Mexico, which is Điều này thật tệ. terrible. That they Rằng won't họ be sẽ không tung releasing ra those những chiếc vehicles xe under a mới new với tên model, gọi John John Deere. Deere. Doanh Businessman nhân và and cựu former sát shark Mark Cuban Mark coi Cuban ý called tưởng ác this thế này tariff là idea điên rồ, insanity, nói saying rằng it đây would sẽ be là a cách good tuyệt way vời to để hủy diệt destroy một a công ty huyền legendary thoại của American Mỹ. company.
Cuban chỉ ra rằng mức thuế đề xuất này cao hơn mức đã áp dụng với Trung Quốc, khiến John Deere khó cạnh tranh hơn. Về cơ bản, Cuban nói rằng việc trừng phạt John Deere khi xây dựng nhà máy ở Mexico là nước Mỹ sai lầm vì làm thế sẽ khiến nhiều xe cộ nhập từ Trung Quốc tràn vào Mỹ hơn. Còn với công nhân ô tô Mỹ, chúc may mắn. Nếu Trump được bầu làm tổng thống và John Deere thực sự phá sản, họ luôn có thể kiếm thêm nguồn tài trợ bằng cách trình bày kế hoạch kinh doanh trên Shark Tank. Hoặc nếu thấy không hiệu quả, hãy nói các vị có ý tưởng một chiếc máy làm sinh tố không gây ra tiếng ồn. Tôi chắc họ chọn ngay. Hoặc một ý tưởng điên rồ này. Các vị có thể sản xuất tại Mỹ. Nhưng tôi thì biết gì chứ? Nói về những thứ tràn vào Mỹ qua biên giới phía Nam. Một cuộc khảo sát của Reuters cho thấy có nửa triệu trẻ em trong độ tuổi đi học đến Mỹ từ năm 2022 đang tạo ra áp lực cho ngân sách và lớp học vì giáo viên gặp khó với rào cản ngôn ngữ. Không nói cùng ngôn ngữ chắc chắn là thách thức lớn thứ hai với giáo viên trong tiếp cận học sinh. Tất nhiên, thách thức lớn nhất là đã và luôn sẽ là trường học thật nhàm chán. Quên rào cản ngôn ngữ đi, còn rào cản sự thú vị thì sao? Tuyên truyền cảm hứng về giáo viên và học sinh hấp dẫn không phải vì trẻ được cứu khỏi cuộc sống phạm pháp, mà là bằng cách nào đó đã dụ dỗ được trẻ em quan tâm đến toán học, thì đáng lẽ các em có thể chơi Nintendo. Và sau quá nghỉ, Mark Zuckerberg đối đầu Jeff Bezos. Chào mừng trở lại. Theo Forbes, CEO của Mark Zuckerberg đã trở thành người giàu thứ ba thế giới, vượt qua ông chủ Amazon Jeff Bezos. Thật bất ngờ rằng loài ăn trôi bò sát này lại được xem là con người. Zuckerberg và Bezos đứng sau CEO của Tesla và X, Elon Musk, và đồng sáng lập công ty phần mềm Oracle, Larry Ellison. Tổng cộng, 4 người này có tài sản trị giá hơn 875 tỷ đô la. Trong khi đó, bữa trưa hôm nay, tôi ăn cá ngừ đóng hộp bằng tay ngay trên bồn rửa. Vậy nên chúc mừng họ. Họ không cần lo lắng về tình trạng giảm kích cỡ sản phẩm, vốn là điều mà thượng nghị sĩ Elizabeth Warren và nghị sĩ Madeleine Dean đã yêu cầu các công ty ngừng thực hiện. Tôi chắc họ sẽ ngừng thôi. Vì như chúng ta đều biết, mỗi khi các tập đoàn nhận ra rằng một người tiêu dùng sẽ trả cùng một mức giá cho một sản phẩm nhỏ hơn, họ sẽ sẵn lòng tăng kích cỡ sản phẩm như một lời cảm ơn khách hàng vì lòng trung thành, dù làm thế ảnh hưởng đến lợi nhuận. Các tập đoàn là tuyệt nhất. Bảng xếp hạng tỷ phú của Bloomberg hơi khác một chút. Hiện xếp Zuckerberg là người giàu thứ hai thế giới và Bezos là người thứ ba, trong khi Ellison đứng thứ 5. Tôi cá rằng thật kinh khủng khi giàu đến mức người ta không thể theo dõi nổi số tiền họ có. Nghe thật tệ. Thực ra điều tệ nhất là giàu đến mức việc các vị giàu hơn ai lại trở thành tin tức. Chưa từng nghĩ sẽ nói điều này, nhưng tôi nhớ ngày xưa tôi đẹp cách đây khi chỉ 1 năm khi tin tức về mâu thuẫn giữa các tỷ phú có liên quan đến đấu trong lồng sắt. Nhưng chúng ta nên biết ơn hơn về những gì mình có và ít tập trung vào những thứ mình không có. Suy cho cùng chúng ta đều chết, sớm hơn bạn nghĩ đấy. Vì các nhà nghiên cứu cho biết tuổi thọ con người sẽ không tăng thêm nhiều nữa. Họ nói rằng sức khỏe cộng đồng tốt hơn, y học và chế độ ăn uống đã dẫn đến sự gia tăng đáng kể về tuổi thọ trong quá khứ. Nhưng y học hiện đại chỉ có thể kéo dài tuổi thọ của người cao tuổi theo kiểu nhân tạo nên thế. Và cơ hội sống thọ đến 100 tuổi vẫn rất thấp đối với đa số. Nghĩa là giờ đây khoa học đã chứng minh chúng ta ở đây để sống vui chứ không phải để sống thọ. Nhưng việc ta nhận thấy nhiều cơn bão mạnh đến mức khiến một số khu vực Florida trông như ở San Francisco và hành tinh dường như đang trên bờ vực thế chiến thứ ba. Có lẽ các nhà khoa học đã lạc quan khi nói rằng tuổi thọ của con người chững lại thay vì tụt giảm mạnh. Tất nhiên chúng ta không nên tập trung vào tuổi thọ mà là chất lượng cuộc sống và đảm bảo rằng những công dân lớn tuổi của chúng ta khỏe mạnh, hạnh phúc và an toàn. Tránh xa Andrew Cuomo, người vẫn đang tự do ngoài kia mà không bị cáo buộc hình sự vì cách xử lý Covid. Tôi bắt đầu nghĩ rằng tôi sẽ sống đến 100 tuổi trước khi điều đó xảy ra. Thứ Hai vừa qua, được kỷ niệm 1 năm ngày Hamas tàn sát dân thường Israel, khiến hơn 1.200 người thiệt mạng và hơn 100 con tin vẫn còn bị giam giữ đến ngày nay. Tổng thống Biden và hàng ngàn người khác đã tổ chức cầu nguyện để tưởng niệm ngày này. Và cách tôn trọng nhất để tưởng niệm ngày đáng buồn này là gì? Một loạt cuộc biểu tình ủng hộ Palestine chứ gì nữa. Nhưng đừng lo lắng, tôi chắc không ai trong số họ gọi Hamas, tổ chức bị nhiều quốc gia phương Tây liệt vào danh sách khủng bố, là những vị thánh tử đạo hay thứ gì tương tự đó. Tôi sẽ nói rằng tôi thất vọng, nhưng tôi sẽ phải ngạc nhiên thì mới thất vọng được. Ta nghĩ họ sẽ nghỉ một ngày này.
hoặc giảm bớt lời lẽ xuống để cố gắng thể hiện rằng họ chỉ ủng hộ sự an toàn của người Palestine chứ không ủng hộ việc giết hại người Israel. Nhưng có lẽ sẽ khó hơn để biến câu khẩu hiệu đó phần hiệu. Chúng ta hiểu rằng Israel đang rất phẫn nộ, nhưng hãy cố gắng bảo vệ người Palestine vô tội. Không nhiều người sẽ lặp lại câu đó đâu. Sau một năm, sự chia rẽ sẽ chỉ càng trở nên tệ hơn. Tôi đã hy vọng rằng một lúc nào đó, mọi người có thể nhận ra rằng tình huống này không nên được nhìn nhận qua lăng kính của kẻ áp bức và người bị áp bức, hoặc người tốt và kẻ xấu, mà chỉ là một tình huống đáng sợ nơi mà bên duy nhất đáng để ủng hộ là nạn nhân và dân thường, dù họ là người Israel hay người Palestine. Nhưng chúng ta chưa làm được, bởi vì câu đó còn khó để hô khẩu hiệu hơn. Kẻ áp bức với người bị áp bức không phải là cách tốt nhất. Dân thường là, thôi, bỏ qua. Chúng ta quá chia rẽ đến nỗi giờ còn tranh cãi về những cơn bão. Nếu người Mỹ hay nói rộng hơn là nhân loại không thể hành xử đúng đắn, thì chúng ta sẽ sụp đổ và tàn lụi sớm hơn cả tuổi thọ đã chững lại của chúng ta, còn nhanh hơn cả hãng hàng không Spirit Airlines. Bạn có thích chút triết lý để giúp bạn vượt qua sự tồn tại đầy đáng sợ này không? Và bạn có thích nó kết hợp với trò chơi điện tử để tăng phần thú vị không? Tất nhiên là có. Đây là một video từ kênh khác của chúng tôi, Gamers Unbeaten, mà tôi biết bạn sẽ thích. Và thuật toán cũng biết thế. Thuật toán biết mọi thứ về bạn. Kể cả điều đó đặc biệt là điều đó đấy. Và Hoa Kỳ chưa tiết lộ sẽ không tồn tại nếu thiếu ủng hộ của bạn. Nhấn nút màu cam để ủng hộ chương trình trên Patreon. Một lần nữa, tôi là Chris Chappell. Hẹn gặp lại.